Chào mừng mọi người quay trở lại với bài phân tích của chúng ta. Hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một câu chuyện mang đậm chất trinh thám y khoa. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một bi kịch tăm tối trong lịch sử và kết nối nó với những phát hiện chấn động nhất của khoa học thần kinh hiện đại. Câu chuyện này không chỉ nói về quá khứ đâu, mà nó còn tiết lộ cách bộ não con người thực sự phản ứng với những tổn thương vô hình. Để bắt đầu, hãy cùng quay ngược thời gian về năm 1940. Có một bí ẩn vẫn luôn bao trùm lấy cái chết của một thi sĩ thiên tài trẻ tuổi người Việt Nam. Rốt cuộc thì, sinh mệnh của ông đã bị tước đi bởi một căn bệnh nan y, hay thực chất là bởi chính sự ruồng bỏ tàn khốc của xã hội đương thời. Chương 1. Bí ẩn về bệnh nhân 1130 cưa. Chắc hẳn nhiều người trong chúng ta đều biết đến Hàn Mặc Tử. Từ một nhà thơ, một chủ bút rực rỡ mang đầy hoài bão, ông đã bị bôi xóa khỏi thế giới loài người nhanh đến mức khó tin. Dòng thời gian lịch sử cho thấy tốc độ suy sụp thực sự kinh hoàng. Năm 1935, ở đỉnh cao tuổi trẻ, ông phát hiện mắc bệnh phong, một trong tứ chứng nan y thời bấy giờ. Và chỉ trong vài năm ngắn ngủi, từ một trí thức được trọng vọng, ông biến thành một con số vô danh. Bệnh nhân 1134 bị giấu nhẹm đi trong một trại phòng biệt lập. Lời chào đón ớn lạnh mà ông nhận được từ Sir Juetta khi bước qua cánh cửa bệnh viện Quy Hỏa thực sự gây ám ảnh. Chí, đây là chỗ của con. Câu nói ngắn gọn ấy đã đóng đinh số phận của ông. Nó giống như một bản án tử hình về mặt xã hội vậy, tước đoạt hoàn toàn danh tính, sự nghiệp và cắt đứt vĩnh viễn mọi hy vọng quay trở lại thế giới của những con người bình thường. Và đây là một cú twist y khoa trong lịch sử mà ít ai để ý. Bệnh phong thường mất hàng thập kỷ để phá hủy một cơ thể, nhưng Hàn Mặc Tử lại ra đi chỉ sau 5 năm. Sự thật là cơ thể ông lúc đó vẫn còn khá nguyên vẹn. Nguyên nhân thực sự cướp đi sinh mạng thi sĩ là chứng kiết lỵ cấp tính, suy đa tạng do uống nhầm thuốc tạp nham, và trên hết, đó là sự kiệt quệ bị đẩy nhanh bởi một sự cô lập tuyệt đối. Chương 2. Cái chết xã hội và sự kỳ thị. Vậy, điều gì đã thực sự xảy ra trong những ngày tháng đen tối đó? Mấu chốt của vấn đề nằm ở một khái niệm gọi là cái chết xã hội. Sự kỳ thị đối với bệnh phong vào thời điểm đó mang tính hủy diệt khủng khiếp. Nó ép người bệnh phải cách ly hoàn toàn. Nạn nhân lúc bấy giờ bị xem như những cái xác không hồn, bị tước bỏ mọi tư cách con người trước cả khi cơ thể vật lý của họ thực sự ngừng thở. Chưa dừng lại ở đó, các tài liệu ghi nhận rằng Hàn Mặc Tử vốn có một hệ thần kinh cực kỳ mỏng manh. Ông mắc chứng suy nhược thần kinh, hồi đó gọi là neurose, sau một tai nạn suýt chết đuối thuở nhỏ. Chính lớp giáp tâm lý yếu ớt này đã khiến sức nặng của việc bị xóa sổ khỏi xã hội trở thành một đòn chí mạng, đánh gục ông hoàn toàn. Chương 3. Nỗi đau thể xác chạm tới bộ não. Bây giờ, từ câu chuyện lịch sử này, chúng ta hãy dịch chuyển góc nhìn sang khoa học thần kinh tiên tiến để xem chính xác điều gì đã diễn ra bên trong não bộ của thi sĩ. Hãy thử tưởng tượng hai tình huống này nhé. Một bên là tai nạn vật lý khi chúng ta vô tình đổ cốc cà phê nóng rát lên tay, và bên kia là nỗi đau tâm lý khi nhìn thấy ảnh của người yêu cũ sau một cuộc chia tay tồi tệ. Bên ngoài thì nghe chẳng liên quan gì đến nhau đúng không? Nhưng đối với bộ não của chúng ta, chúng lại chia sẻ chung một bí mật chấn động. Bí mật đó được giải mã qua các tấm ảnh chụp fMRI. Khi một người bị loại trừ khỏi xã hội ở cường độ cao, não bộ không chỉ kích hoạt vùng GACC để ghi nhận sự buồn bã về cảm xúc đâu, mà nó còn đánh thức luôn cả vùng S2 và DPINS. Nghe thì hơi học thuật, nhưng hiểu đơn giản thì đây là những vùng não làm nhiệm vụ định vị chính xác vị trí của một vết bỏng hoặc vết cắt trên da thịt chúng ta, nghĩa là sự chối bỏ của xã hội thực sự kích hoạt não bộ y hệt như một chấn thương vật lý. Và con số này mới thực sự làm chúng ta phải rùng mình. Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng sự kích hoạt của các vùng não này có giá trị dự đoán dương tính lên tới 88% cho một cơn đau thể chất có thật. Khi não bộ sáng lên vì bị tẩy chay, nó đang thực sự đau đớn giống y hệt như khi cơ thể bị đánh đập vậy. Chương 4. Giao điểm thần kinh học của sự xa lánh. Khoa học đã hoàn toàn làm sáng tỏ cơ chế sinh học đằng sau nỗi đau tưởng chừng vô hình này. Rất nhiều tài liệu trên các tạp chí tâm lý học hàng đầu đã chứng minh dứt khoát rằng sự chối bỏ xã hội không hề là một phép ẩn dụ văn chương cho vui. Nó là một chấn thương sinh học hoàn toàn có thể đo lường được bằng máy móc y khoa. Thậm chí, sự đan xen này còn ăn sâu vào tất mã ADN của loài người chúng ta. Gen OPRM1, hệ thống quy định mức độ phản ứng của cơ thể với thuốc giảm đau morphine, cũng chính là cơ quan quyết định một cá nhân sẽ cảm thấy tổn thương đến mức nào khi bị cô lập. Nỗi đau thể xác và nỗi đau xã hội hóa ra lại hòa làm một ngay trong hệ gen của chúng ta. Chương 5. Bắt nạt trên mạng thời hiện đại. Nắm giữ thực tế sinh học phũ phàng này, hãy cùng nhìn vào không gian mạng hiện tại. Văn hóa luôn trực tuyến vô tình biến Internet thành một đấu trường khổng lồ cho sự ruồng bỏ. Một bãi đăng, một bình luận có thể thu hút hàng triệu ánh nhìn ngay lập tức. Nó tạo ra những dấu vết vĩnh viễn, đẩy quy mô của sự trừng phạt xã hội lên một mức độ vô tiền khoáng hậu trong lịch sử nhân loại. Hệ lụy tâm lý của cuộc lưu đày kỹ thuật số này là một chuỗi phản ứng dây chuyền khủng khiếp. Nó không chỉ tàn phá nạn nhân bằng sự lo âu thường trực và cô lập nghiêm trọng, mà còn ép buộc những người chứng kiến rơi vào trạng thái sợ hãi,
tự kiểm duyệt gắt gao tiếng nói của chính mình. Xã hội dần trở nên phân cực, và những cuộc đối thoại chân thành thì ngày càng biến mất. Chương 6. Kẻ sát nhân vô hình và văn hóa hủy bỏ. Số phận bi đát của bệnh nhân 1134 năm xưa nay lại phản chiếu y hệt trên mạng Internet ngày nay. Nếu nhìn dưới góc độ thần kinh học một cách khách quan, văn hóa hủy bỏ hay cancel culture không chỉ đơn thuần là một công cụ quy trách nhiệm đạo đức như nhiều người lầm tưởng, nó thực chất là một cơ chế đã được chứng minh có khả năng giáng những đòn bạo lực vật lý trực tiếp lên bộ não của nạn nhân thông qua sự tẩy chay bầy đàn. Hay thử ngẫm mà xem, chấn thương não nguyên thủy từng nghiền nát hệ thần kinh mỏng manh của thi sĩ Hàn Mọc Tử vào năm 1940 trong trại Phong Quy Hòa, giờ đây lại đang diễn ra hàng ngày, hàng giờ. Chỉ khác là nó được vũ khí hóa bằng bàn phím và màn hình, lặp đi lặp lại trên một quy mô toàn cầu vô tận. Và để khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi mà tất cả chúng ta thực sự cần suy ngẫm. Khi khoa học đã chứng minh rằng một cú nhấp chuột hủy bỏ ai đó trên mạng tạo ra cơn đau hệt như một vết bỏng trên da thịt, thì liệu chúng ta có đang vô tình trở thành những kẻ tiếp tay cho một dạng bạo lực vô hình nhưng lại tàn khốc không kém gì quá khứ? Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài phân tích này, và hẹn gặp lại trong những chủ đề tiếp theo.